les féculents et le pain. Leur intérêt pour notre équilibre, une recette en amidon. L'amidon procure une énergie utilisée notamment par les muscles et le cerveau. Par ailleurs, une calme. Bien, la femme et se convertit peu en graisse corporelle. Les risques de grossir sont donc réduits. Une source de protéines, les aliments d'origine céréalière et les légumes secs fournissent une quantité appréciable de protéines. Ainsi, si vous en consommez au cours du repas, vous pouvez vous contenter d'un petit morceau de viande ou de poisson ou d'un œuf, sans risque de carence. Par contre, les pommes de terre contiennent peu de protéines. Il faut donc le ajouter en morceaux de viande ou de poisson plus gros. Une source de fibres, de vitamines et de minéraux. Les pommes de terre sont une source de vitamine C utile pour rester en forme. Les légumes secs ainsi que les formes complètes, c'est-à-dire peu raffinées, du pain, du riz ou des pâtes, contiennent de fibres qui régulent le transit intestinal, du magnésium et des vitamines du groupe B, importants pour l'équilibre de l'organisme. Lợi ích của thức ăn có chất bột và bánh mì là giàu chất tinh bột. Tinh bột tạo ra năng lượng được sử dụng cho sự chuyển động của cơ bắp và não. Hơn nữa, nó xoa dịu cơn đói và được chuyển hóa thành một ít chất béo cho cơ thể. Những nguy cơ về mập béo cũng giảm bớt. Nguồn protein. Thực phẩm có nguồn gốc ngũ cốc và rau đậu cung cấp một số lượng rất quan trọng về protein. Như vậy, nếu bạn có chúng trong bữa ăn, thì nên chọn dùng một miếng thịt hay cá hay trứng và bạn sẽ không sợ thiếu chất này. Trái lại, khoai tây có rất ít protein, phải dùng thêm nhiều thịt hay cá. Một nguồn chất xơ, vitamin và khoáng. Khoai tây là thức ăn có nhiều vitamin C. Đậu khô như các loại ở dạng nguyên chất, không tinh chế. Bánh mì, gạo, bột bánh đều có chất xơ.
điều tiết sự chuyển hóa của ruột, của magie và các vitamin nhóm B, quan trọng cho sự cân bằng của cơ thể.